Cập nhật tin tức liên quan đến màn đối đầu căng thẳng giữa Nga-Ukraine. Nga tuyên bố bắt giữ 8 người liên quan đến vụ nổ cầu ở Crimea, chỉ đích danh chủ mưu vụ việc. Nhiều khu vực vẫn đang bị cắt điện. Ukraine kêu gọi người dân tích trữ cho mùa đông. Cựu quan chức Mỹ nói rằng ông Putin khó đảm bảo an toàn nếu tung vũ khí hạt nhân. Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết phản đối Nga sáp nhập lãnh thổ của Ukraine. Pháp kêu gọi Nga-Ukraine đối thoại nhưng vẫn cấp hệ thống phòng không cho Kiev. Đáng chú ý, Mỹ công bố chiến lược an ninh quốc gia tập trung kiềm chế Trung Quốc. Đảo Đài Loan giới thiệu quy định nghĩa vụ quân sự mới. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức liên quan đến xung đột giữa Nga-Ukraine cùng nhiều diễn biến mới nhất trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Reuters đưa tin, Tổng cục An ninh Liên bang Nga FSB hôm 13 tháng 10 tuyên bố đã bắt giữ 5 người Nga cùng 3 công dân Ukraine và Armenia được cho là có liên quan đến vụ đánh bom cầu Kerch nối giữa lãnh thổ Nga và bán đảo Crimea vào hôm 8 tháng 10. FSB còn chỉ đích danh Tổng cục Tình báo thuộc Bộ Quốc phòng Ukraine đứng sau vụ việc, trong đó chủ mưu là Tổng cục trưởng Kirill Budanov và các nhân viên đặc vụ. Cơ quan này lặp lại các cáo buộc của Tổng thống Vladimir Putin rằng đây là cuộc tấn công cực đoan nhằm vào các cơ sở hạ tầng dân sự quan trọng. Theo Reuters, đến nay, Ukraine vẫn chưa chính thức xác nhận có liên quan đến vụ nổ cầu Kerch hay không. Tuy nhiên, một số quan chức của nước này đã ăn mừng khi cây cầu bị hư hại. Một quan chức Ukraine giấu tên từng khẳng định với New York Times rằng Kiev đứng sau vụ tấn công. FSB cho biết thiết bị nổ đã được bọc trong loại màng xây dựng có tổng cộng trọng lượng là 22,7 tấn. Chúng được chuyển từ Ukraine đến Nga thông qua Bulgaria, Georgia và Armenia. Cơ quan này tuyên bố một thành viên của tình báo quân sự Ukraine đảm trách điều phối quá trình vận chuyển chất nổ và khâu liên lạc giữa những người tham gia kế hoạch. Được biết, cầu Kerch do đích thân Tổng thống Putin khánh thành đóng vai trò quan trọng cho khâu hậu cần của chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Vụ nổ cầu hôm 8 tháng 10 đã làm sập một đoạn đường bộ, khiến các phương tiện không thể tiếp tục lưu thông. Vụ việc cũng phá hủy một số toa tàu đường sắt chở nhiên liệu chạy ngang qua. Hôm 10 tháng 10 và 11 tháng 10, lực lượng Nga đã tiến hành hàng loạt đợt tấn công bằng tên lửa nhắm vào các thành phố từ Bắc chí Nam của Ukraine như một đòn trả đũa cho vụ công kích Crimea. Hôm 12 tháng 10, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết các nguồn cung cấp điện ở nhiều khu vực đã được khôi phục hoàn toàn sau khi hàng loạt cơ sở hạ tầng điện lực bị tên lửa Nga tấn công. Tuy vậy, một số nơi vẫn đang trong tình trạng mất điện. Công tác sửa chữa đang được xúc tiến và dự kiến hoàn thành trong thời gian ngắn. Ông Zelensky cũng lưu ý một số khu vực đang bị cắt điện để duy trì hoạt động bình thường cho toàn bộ hệ thống điện trong bối cảnh sản lượng điện giảm. Cùng ngày, Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal đã kêu gọi người dân tích trữ những vật dụng cần thiết, chuẩn bị cho mùa đông khắc nghiệt. Ông Shmyhal nói, nhiều người dân nên chuẩn bị quần áo ấm, nến, đuốc, pin. Thủ tướng cũng kêu gọi người dân giảm tiêu thụ điện vào ban đêm. Các doanh nghiệp tắt các thiết bị quảng cáo sử dụng điện. Sau liên hoàn pháo kích của Nga và Ukraine, Reuters đưa tin hôm 13 tháng 10, hơn 50 quốc gia phương Tây đã nhóm họp và cam kết cung cấp thêm vũ khí cho Ukraine. Phát biểu sau cuộc họp với nhóm liên lạc quốc phòng Ukraine tại Brussels, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin cho biết các cuộc tấn công mới nhất vào Ukraine đã thể hiện sự tàn nhẫn của Nga. Điều này chỉ củng cố thêm tinh thần đoàn kết giữa các quốc gia có thiện chí sát cánh cùng Kiev. Theo Reuters, kể từ sau liên hoàn pháo kích của Nga nhắm vào Ukraine hôm 10 tháng 10, Đức đã gửi hệ thống phòng không Iris-T đầu tiên trong số 4 hệ thống cực hiện đại mà nước này cam kết cấp cho Ukraine. Trong khi đó, Washington cũng hứa sẽ đẩy nhanh tiến độ chuyển giao hệ thống phòng không NASAM cho Kiev, cùng đạn dược cho các hệ thống khí tài Mỹ mà Ukraine đang sử dụng. Bên cạnh vũ khí, trong ngày 13 tháng 10, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng nói rằng nguồn hỗ trợ tài chính cũng sẽ giúp xung đột kết thúc nhanh hơn. Ukraine càng nhận được nhiều sự hỗ trợ, chúng tôi càng sớm kết thúc giao tranh với Nga và đảm bảo rằng xung đột thảm khốc sẽ không lan sang các nước khác, nhà lãnh đạo nhấn mạnh. Theo Reuters, kể từ khi rút quân khỏi một số mặt trận ở Ukraine kể từ tháng 9, Tổng thống Vladimir Putin đã có hàng loạt động thái khiến leo thang căng thẳng như động viên hàng trăm nghìn quân dự bị, tuyên bố sáp nhập lãnh thổ của Ukraine và tuyên bố tung đòn răn đe hạt nhân để bảo vệ đất nước. Reuters dẫn lời một quan chức cấp cao của NATO cho biết, một cuộc tấn công hạt nhân của Nga gần như chắc chắn sẽ kích hoạt phản ứng từ các đồng minh của Ukraine, có khả năng là từ cả NATO. Nga luôn khẳng định việc phương Tây không ngừng cung cấp thêm vũ khí cho Ukraine sẽ kéo dài xung đột
và có thể đẩy các nước đến khả năng đối đầu quân sự trực diện với Moscow. Đáng chú ý, Reuters dẫn lời cựu cố vấn an ninh Mỹ John Bolton cho biết Tổng thống Nga Vladimir Putin nhiều khả năng có thể gặp nguy hiểm nếu sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine. Phát biểu trên chương trình buổi tối cùng Anruma trên LBC, ông Bolton đã vạch ra một số phản ứng tiềm tàng của Mỹ trong trường hợp xung đột ở Ukraine leo thang ngoài tầm kiểm soát. Nếu ông Putin ra lệnh sử dụng vũ khí hạt nhân chiến thuật, điều đó đồng nghĩa với việc ông ấy sẽ phải ký vào một bức thư tuyệt mệnh, vị cựu quan chức nói. Để viện dẫn, ông Bolton đề cập đến trường hợp Thủ tướng Iran Qasem Soleimani bị tấn công vào năm 2020. Vị cựu cố vấn nhấn mạnh, vụ việc đó cho thấy điều gì sẽ xảy ra khi Mỹ xác định ai đó là mối đe dọa đối với nước này. Hiện Nga chưa đưa ra phản hồi liên quan đến quan điểm của cựu quan chức Mỹ. Theo RIA, phát ngôn viên của Tổng thống Nga Dmitry Peskov đã bác bỏ thông tin cho rằng Nga đang tiến hành một lệnh huy động mới. Lời bác bỏ được Điện Kremlin đưa ra sau khi thống đốc vùng Rostov của Nga, ông Vasily Golubev, vào hôm 11 tháng 10 cho biết khu vực đã nhận được một lệnh động viên mới. Các quan chức đã bắt đầu tuyển mộ thêm binh sĩ tại các địa phương. Trái lại, chính ủy Igor Yegorov hôm 12 tháng 10 lưu ý rằng các địa phương vẫn đang tiếp tục thực hiện các sắc lệnh huy động 300.000 binh lính ban đầu của Tổng thống Nga và không có làn sóng huy động mới nào trong nước. Được biết, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký lệnh động viên một phần vào ngày 21 tháng 9. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết, lệnh động viên nói trên sẽ cho phép nước này huy động thêm 300.000 người từ lực lượng dự bị. Trong diễn biến đáng chú ý, Reuters cho biết hôm 12 tháng 10, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã kịch liệt lên án Nga sáp nhập 4 khu vực của Ukraine. Cụ thể, 143 quốc gia chiếm 3/4 Đại hội đồng gồm 193 thành viên của Liên Hợp Quốc đã bỏ phiếu ủng hộ nghị quyết gọi cuộc hợp nhất của Moscow là bất hợp pháp. Có 4 quốc gia cùng Nga bỏ phiếu chống là Syria, Nicaragua, Triều Tiên và Belarus. 35 quốc gia bỏ phiếu trắng bao gồm đối tác chiến lược của Moscow là Trung Quốc. Nhiều quốc gia cũng không bỏ phiếu. Trước cuộc bỏ phiếu, đại sứ Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc đã gay gắt chỉ trích các lệnh trừng phạt mà phương Tây áp đặt lên Nga. Hôm 12 tháng 10, phát biểu trên kênh truyền hình France 2, Tổng thống Emmanuel Macron cho rằng Nga, Ukraine cần tiến hành các cuộc đàm phán. Nhà lãnh đạo nhấn mạnh đàm phán không có nghĩa là từ bỏ. Ông giải thích thêm, điều đó có nghĩa là chúng ta phải làm mọi thứ để hòa bình trở lại với Ukraine trên cơ sở tôn trọng toàn vẹn lãnh thổ của đất nước này, cũng như người dân, những người đã thể hiện lòng dũng cảm, sự đoàn kết, lòng yêu nước một cách đáng ngưỡng mộ. Bên cạnh đó, Tổng thống Pháp tuyên bố sẽ cấp cho Ukraine hệ thống phòng không và radar trong những tuần tới để giúp Kiev tự vệ trước các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái và tên lửa của Nga. Tuy nhiên, ông không tiết lộ chi tiết về loại tên lửa phòng không hoặc số lượng tên lửa sẽ chuyển giao. Trước đây, Paris đã cấp tên lửa phòng không vác vai Mistral cho Kiev. Một nguồn tin của Reuters nói rằng nhiều khả năng Paris sẽ cung cấp tên lửa phòng không tầm ngắn Crotale được sử dụng để đánh chặn tên lửa và máy bay tầm thấp cho Ukraine. Sputnik News cho biết hôm 12 tháng 10, Thủ tướng Úc Anthony Albanese cũng tái khẳng định cam kết hỗ trợ quân sự bổ sung cho Ukraine, trong đó có ít nhất 20 xe bọc thép Bushmaster. Đây là động thái viện trợ Kiev mới nhất của Canberra kể từ lần gần nhất là vào tháng 7 năm 2022. Đến nay, tổng viện trợ quân sự mà Úc dành cho Ukraine là khoảng 385 triệu đô la Mỹ, nhiều nhất trong số các nước ngoài khối NATO. Bên cạnh viện trợ khí tài, Canberra còn cho biết họ sẽ nghiêm túc xem xét yêu cầu của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky về việc hỗ trợ huấn luyện quân sự cho quân đội Kiev trong bối cảnh xung đột Đông Âu ngày càng căng thẳng. Cụ thể, phát biểu trên đài ABC News, Thủ tướng Albanese nói rằng Úc vẫn chưa tính đến khả năng này nhưng khẳng định Canberra sẽ xem xét kỹ lưỡng và đưa ra quyết định vào một thời điểm thích hợp. Tuyên bố của ông Albanese được đưa ra ngay sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Richard Marles bác bỏ khả năng Úc tham gia huấn luyện cho các binh sĩ Ukraine nhằm tránh trở thành một bên trong cuộc đối đầu với Nga. Tuy nhiên, lãnh đạo phe đối lập của Úc, ông Peter Dutton, lại cho rằng Canberra cần phải gửi chuyên gia đến một quốc gia liền kề Ukraine hoặc một nước thứ ba để huấn luyện và trang bị các kỹ năng cần thiết cho binh sĩ Kiev. Ông Dutton khẳng định nỗ lực này không chỉ nhằm hỗ trợ Kiev mà còn vì chính an ninh quốc gia của Úc. Ở diễn biến khác, Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjarto hôm 12 tháng 10 cho biết nước này đã đạt được thỏa thuận với tập đoàn năng lượng Gazprom của Nga về các điều khoản trong cơ chế hoãn thanh toán khí đốt. Bên cạnh đó, ông Szijjarto khẳng định Hungary sẽ không áp dụng hạn chế nào đối với việc sử dụng khí đốt từ Nga, bất chấp các lệnh trừng phạt từ phương Tây. Năm ngoái, Moscow và Budapest đã ký thỏa thuận hợp tác năng lượng kéo dài 15 năm. Theo đó, Hungary nhận 3,5 tỷ mét khối khí đốt mỗi năm thông qua đường ống dẫn qua Bulgaria và Serbia và thêm 1 tỷ mét khối khí đốt qua đường ống từ Áo. Hungary là quốc gia phụ thuộc nhiều vào nguồn dầu khí của Nga.
thâm hụt thương mại của nước này đã tăng cao trong năm nay do chi phí năng lượng gia tăng. Trong khi đó, Mỹ tỏ ra giận dữ với Ả Rập Xê Út sau khi OPEC Plus quyết định cắt giảm sản lượng dầu. Tổng thống Joe Biden cam kết sẽ xem xét lại quan hệ của Hoa Kỳ với Ả Rập Xê Út. Trước đó, ông Bob Menendez, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện, thậm chí còn đề xuất Hoa Kỳ phải ngay lập tức đóng băng mọi hợp tác với Ả Rập Xê Út, bao gồm cả việc mua bán vũ khí. Hôm 12 tháng 10, ông Majid Al-Suwa, một nhà tư vấn kinh tế và tài chính của Ả Rập Xê Út cho biết, phản ứng của Hoa Kỳ là không có cơ sở. Những hạn chế sản xuất dầu được đưa ra vào thời điểm này là vì lợi ích của thị trường. Ông lưu ý, các thành viên OPEC đều đồng ý với quyết định này và giá dầu tăng, sau đó là kết quả của cung cầu. Chuyên gia này nhận định, những phản ứng giận dữ từ Nhà Trắng vốn dĩ là do Mỹ và châu Âu không kiểm soát được lạm phát. Các công dân Ả Rập Xê Út cho biết họ không ngạc nhiên trước phản ứng của Mỹ đối với quyết định của OPEC Plus. OPEC Plus là nhóm sản xuất dầu bao gồm tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC và các đồng minh bao gồm Nga đã công bố mục tiêu cắt giảm sản lượng dầu bất chấp lời kêu gọi từ Mỹ. Hoa Kỳ cáo buộc Ả Rập Xê Út đã cúi đầu trước áp lực từ Nga, giữa lúc phương Tây có kế hoạch áp mức giá trần đối với dầu của xứ sở Bạch Dương. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, hôm 12 tháng 10, Nhà Trắng đã công bố chiến lược an ninh quốc gia nhằm kiềm chế sức ảnh hưởng của Trung Quốc. Trong đó, Mỹ khẳng định tầm quan trọng của việc hợp tác với các đồng minh để giải quyết những thách thức đến từ các quốc gia đối đầu. Theo Reuters, tài liệu mới dài 48 trang không đưa ra học thuyết chính sách đối ngoại nào của Hoa Kỳ. Thay vào đó, chiến lược nhấn mạnh sự lãnh đạo của Mỹ là chìa khóa để vượt qua các mối đe dọa toàn cầu như biến đổi khí hậu và sự trỗi dậy của chủ nghĩa độc tài. Chiến lược an ninh nêu rõ, ngay cả khi chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga đang diễn ra, Mỹ vẫn xác định Trung Quốc là thách thức lớn nhất đối với trật tự toàn cầu. Washington đã nêu rõ quyết tâm giành chiến thắng trong cuộc cạnh tranh kinh tế với Bắc Kinh nếu muốn giữ được sức ảnh hưởng toàn cầu của mình. Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan nhận định Trung Quốc dường như mong muốn định hình lại trật tự quốc tế theo hướng có lợi cho họ trên sân chơi toàn cầu, ngay cả khi họ cam kết quản lý sự cạnh tranh giữa các nước một cách có trách nhiệm. Ông cho biết Washington phải để mắt đến Trung Quốc trong khi đối phó với những thách thức toàn cầu như biến đổi khí hậu, mất an ninh năng lượng, bệnh truyền nhiễm, chủ nghĩa cực đoan, chuyển đổi năng lượng và lạm phát. Đại sứ Trung Quốc tại Washington chưa đưa ra bình luận liên quan đến chiến lược an ninh mới của Mỹ. Theo Reuters, Tổng thống Joe Biden vẫn chưa giải quyết được một số vấn đề quan trọng về chính sách đối ngoại, bao gồm mức thuế quan đối với hàng hóa Trung Quốc, mà người tiền nhiệm Donald Trump đã thiết lập, khiến các đơn vị nhập khẩu Mỹ tiêu tốn hàng tỷ đô la Mỹ. Cùng với đó là những vấn đề phát sinh sau khi xung đột Đông Âu nổ ra, bao gồm quan hệ không mấy hòa hảo với Ả Rập Xê Út, quan hệ với Ấn Độ và sự phụ thuộc vào năng lượng Nga. Ông Daniel Russell, nhà ngoại giao hàng đầu của Hoa Kỳ về Đông Á, dưới thời cựu Tổng thống Barack Obama nhận định, chiến lược của Mỹ rõ ràng đã chuyển sang tập trung quá nhiều vào cạnh tranh với Trung Quốc. Vấn đề Trung Quốc xuất hiện ở hầu hết các chương tài liệu của 48 trang, mặc dù Washington cam kết tránh giải quyết các vấn đề trên thế giới chỉ qua lăng kính của cạnh tranh chiến lược. Ở diễn biến khác, theo Taiwan News hôm 12 tháng 10, người đứng đầu cơ quan phòng vệ vùng lãnh thổ Đài Loan Khâu Quốc Chính cho biết hòn đảo sẽ công bố quy định nghĩa vụ quân sự mới vào cuối năm nay. Theo đó, thời hạn tại ngũ sẽ tăng từ 4 tháng như hiện nay lên 12 tháng. Dự thảo về quy định nghĩa vụ quân sự mới được chính quyền Đài Bắc đưa ra thảo luận trong thời gian gần đây, trong bối cảnh căng thẳng eo biển Đài Loan không ngừng leo thang. Cùng với đó là cuộc xung đột Nga-Ukraine cũng khiến hòn đảo bất an. Theo Taiwan News, trước tình hình trên, cả giới chức và người dân Đài Loan đều cho rằng thời hạn 4 tháng quân ngũ hiện nay là quá ít. Hòn đảo có nguy cơ không có đủ nguồn lực để đối đầu với cuộc xung đột tiềm tàng trong tương lai. Do đó, Đài Loan dự kiến ban hành quy định nghĩa vụ quân sự mới dự kiến vào cuối năm nay. Nếu quá trình diễn ra suôn sẻ, sẽ mất 1 năm để quy định được chính thức áp dụng rộng rãi. Điều đó có nghĩa sớm nhất phải đến năm 2024, dự thảo nghĩa vụ quân sự mới có thể được triển khai. Theo NHK, cơ quan vũ trụ Nhật Bản đã thất bại khi phóng thử tên lửa Epsilon 6 vào hôm 12 tháng 10, khiến tên lửa phải chuyển sang chế độ tự hủy sau khi rời bị phóng. Cơ quan thám hiểm hàng không vũ trụ Nhật Bản JAXA đã triển khai tên lửa dài 30 m tại trung tâm vũ trụ Uchinora ở tỉnh Kagoshima, phía tây nam Nhật Bản vào khoảng 9 giờ 50 sáng giờ địa phương và gửi lệnh phá hủy ngay sau khi phát hiện sự cố. Theo NHK, tín hiệu được gửi đi sau khi JAXA xác định tên lửa không thể bay an toàn. Tên lửa Epsilon 6 mang nhiều vệ tinh, trong đó có 2 vệ tinh được sử dụng cho mục đích thương mại do một công ty liên doanh từ thành phố Fukuoka, miền Tây Nhật Bản phát triển. Được biết, đây là tên lửa đầu tiên của loạt tên lửa Epsilon đưa vệ tinh tư nhân lên vũ trụ. Đây là lần thất bại đầu tiên trong loạt thử tên lửa Epsilon, được cơ quan vũ trụ giới thiệu như một phương tiện phóng chi phí thấp. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.